Quý vị thân mến, công nghệ thông tin là một trong những thành tựu vĩ đại của con người. Đến nay hầu hết mỗi chúng ta đều phải có mối liên hệ với nó, xem nó là phương tiện không thể thiếu trong cuộc sống. Nếu như đối với Bill Gates, công nghệ thông tin là con đường đưa đến cho ông nhiều danh vọng, thì đối với một người khác, đó là nguồn sống để tồn tại, là lẽ sống để cuộc đời thăng hoa và ý nghĩa hơn. Câu chuyện về một nhân vật sau đây sẽ chúng ta thấy công nghệ thông tin có thể mang đến cuộc sống nhiều giá trị như thế nào. Thì sau khi đào cái cây hoa mai á, thì dưới gốc mai nó còn mìn sót lại từ thời chiến tranh á, thì nó nổ, thì lúc đó sau đó thì bị mù. Tôi xóa bỏ cái chuyện mặc cảm đi, tại vì mặc cảm cũng đâu giải quyết được vấn đề. Sau đó thì lên Sài Gòn học, bắt đầu lúc đó những cái suy nghĩ bắt đầu mới hình thành, làm sao để có thể sau này mình sống tự lập được. Cũng đơn giản là chỉ thấy có con đường là giáo dục thôi, nếu mà muốn đi làm bậy. Thì sau đó thì tôi cũng về bên trung tâm sao mai làm việc từ cái ngày thành lập, với vào thời điểm đó thì là với vai trò là giáo viên dạy tin học. Đó là đưa ra về vấn đề là làm sao để ứng dụng và phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin trong giáo dục và việc làm cho người khiếm thị ở Việt Nam, với mục tiêu là có nghĩa là làm sao để có thể đóng góp một phần nào đó để hỗ trợ cho những cộng đồng người khiếm thị á. Khi mà trong xã hội thì công nghệ thông tin hay công nghệ đang đóng vai trò quan trọng đối với những người không khuyết tật, thì đối với những người khuyết tật là những người khiếm thị cũng vậy, thì nó đóng vai trò cũng rất là quan trọng. Từ một bước ngoặt của cuộc đời tưởng chừng có thể làm gãy đổ cả một tương lai, với ý chí của bản thân cùng với sự hỗ trợ đắc lực của công nghệ thông tin, anh Đặng Hoài Phúc đã xây dựng đường đi cho mình không chỉ vững chắc mà còn tỏa sáng. Qua đó chúng ta có thể thấy rằng công nghệ thông tin là công cụ cho tất cả mọi người để có thể hòa nhập, vươn mình ra thế giới dù bạn có là ai. Và trong cuộc trò chuyện ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu kỹ càng hơn về một khía cạnh và cũng là một lợi ích to lớn mà ít ai để ý đến trong lĩnh vực công nghệ thông tin. Đó là công nghệ thông tin dành cho người khiếm thị. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin chào quý khán giả quay trở lại với chương trình Kết nối không giới hạn. Hôm nay thì chúng tôi có một cái đặc biệt hơn mọi kỳ là nhân vật talk của chúng tôi. Anh không phải là một doanh nhân, anh làm công nghệ, anh viết giáo trình, anh coding để phục vụ cho cộng đồng, nhưng để phục vụ cho người khiếm thị. Và anh là Đặng Hùng Phúc, anh có 17 năm hoạt động trong lĩnh vực đấy. Và rất cảm ơn Phúc hôm nay đã dành thời gian đến với chương trình. 17 năm mà chỉ làm một công việc phục vụ cho cộng đồng, đấy là cộng đồng những người khiếm thị. Có bao giờ Phúc cảm thấy là mình đã cống hiến nó tương đối rồi, và tới bây giờ chợt nghĩ là mình cũng cần vun đắp cho cái riêng của mình, ví dụ để kiếm tiền này, để đáp ứng một số nhu cầu riêng, gia đình, người thân hay không? Thực chất thì cái công việc hiện nay thì tôi coi nó là một cái công việc, chứ không phải là một cái công việc nó mang tính là tôi làm mang tính chất giống như là từ thiện hay là như thế này. Đó là một cái công việc của tôi làm trong cái lĩnh vực để mà thay vì có những người khác thì người ta họ sẽ đi làm về cũng về kinh doanh rồi tập trung vô lợi nhuận về kinh tế. Còn cái này thì tôi cũng là một công việc nhưng mà mang tính chất là đầu tư về vấn đề là lĩnh bản là giáo dục hay việc làm để thúc đẩy cho cái cộng đồng người khiếm thị. Coi như Phúc coi đây là một nghề nghiệp. Dạ đúng. Mình làm, mình cũng đóng góp và cũng sống trong công việc đấy. Dạ. Vâng. Thế thì xin hỏi Phúc là đem công nghệ để cho người khiếm thị tiếp cận thì liệu có phải là rào cản đối với người khiếm thị khi tiếp cận công nghệ? Ở đây là công nghệ thông tin, nó rất là lớn so với người bình thường hay không?
Thì khi mà hiểu về những cái tiện ích mà của công nghệ trợ giúp á, hỗ trợ cho những người khuyết tật nói chung, người khiếm thị nói riêng á, thì mình sẽ dễ dàng mình hình dung ra được. Ví dụ như là như anh Thụy thì khi mà sử dụng máy tính thì là sẽ nhìn thông qua cái kênh nhìn màn hình hay là như thế nào đó để tiếp cận giao tiếp với máy tính. Còn những người khiếm thị thì sẽ nghe, thì sẽ có những cái trình đọc màn hình, cái phần mềm gọi là trình đọc màn hình đó, thì nó sẽ phát âm lên những khi mà di chuyển tới một cái vị trí nào ở trên màn hình, thì nó sẽ đọc cái đối tượng hay là những cái biểu tượng đó ở trên màn hình lên, thì người khiếm thị nghe và sẽ quản lý được máy tính. Nên ra hầu hết những cái vấn đề đó khi mà hiểu được về cái tiện ích của công nghệ trợ giúp cho người khiếm thị á, thì mình sẽ hình dung ra được nó gần như là nó sẽ không có nhiều cái rào cản. Thế còn với môi trường online này, tại vì thời nay này có mạng xã hội, có rất nhiều phương tiện truyền thông online, thì có hay không những cái hỗ trợ riêng về những mặt đấy? Có anh. Có nghĩa là cơ bản là anh Thủy có thể hình dung là khi anh tiếp cận với máy tính là anh dùng như ban đầu á, thì tôi có chia sẻ đó là anh thì anh nhìn, còn các bạn có những cái trình đọc màn hình, thì cái bộ đọc tiếng Việt á, để mà đọc những cái trang web tiếng Việt hay là như thế này như thế kia, tài liệu tiếng Việt á, thì cái bộ đọc đó thì bên mình phát triển. Thì hiện nay các bạn hầu hết là các bạn sử dụng cái bộ đọc đó để chạy trên nền tảng Windows, thì các bạn đều có thể tham dự. Ví dụ như là lên internet, các bạn có thể là tham gia những cái hoạt động trên những cái mạng xã hội Zalo hay là Facebook hay là Twitter hay là vân vân. YouTube các bạn lên nghe nhạc gì vân vân. Rồi các bạn vẫn có thể là các bạn làm, có rất là nhiều bạn có thể là kiếm tiền thông qua cái vấn đề là công nghệ, tự các bạn tạo ra việc làm cho các bạn bằng cách là các bạn mua các sản phẩm, hay là các bạn có những sản phẩm ở dưới quê của các bạn bán online, hay là các bạn mở những cái shop online, ở trên những cái shop online các bạn để mà các bạn buôn bán ở trên đó. Thì tất cả cái đó các bạn đều hoàn toàn các bạn có thể làm được hết. Thế thì từ đó có thể nói là công nghệ sẽ góp một phần rất là quan trọng trong việc là giúp cho người khiếm thị nói riêng và người khuyết tật nói chung là có thể người ta sống một cách tự tin, người ta tạo lập được một cuộc sống độc lập mà ít phải là mang cái cảm giác là tự ti, phụ thuộc vào người khác, đúng không? Dạ đúng rồi. Thế thì có một đúc kết nào đấy là người khiếm thị thì thực ra người ta cần những cái gì nhất trong công nghệ thông tin hiện nay không? Mình nghĩ là trong tất cả các sản phẩm về công nghệ hay là gì đó, thì cái người khiếm thị nói riêng, người khuyết tật nói chung cần những cái sản phẩm phải đảm bảo được cái tính tiếp cận. Thì khi các nhà sản xuất các sản phẩm chung cho xã hội, cho tất cả mọi người, thì phải luôn luôn để ý tới vấn đề cái tính tiếp cận. Khi mà nếu mà họ để ý những cái sản phẩm của họ trong vấn đề tính tiếp cận á, thì cái sản phẩm của họ có thể là đến rất là nhiều người dùng khác nhau. Ví dụ như hiện nay nếu mà họ không để ý tới tính tiếp cận thì họ chỉ đưa đến những cái người sử dụng đó là không khuyết tật. Còn ví dụ như là những người có khuyết tật bằng mắt hay bằng về khiếm thính, khiếm thị hay là vận động, nếu mà họ mà để ý tới tính tiếp cận của sản phẩm của họ thì họ sẽ còn có một lượng khách hàng lớn hơn nữa. Và cái giá trị không phải là cái giá trị mà về kinh tế của sản phẩm của họ, nhưng mà là còn cái giá trị về vấn đề là xã hội, mang tính xã hội, giá trị về nhân văn, tất cả mọi yếu tố đó thì sẽ mang cái thương hiệu của họ đến rộng hơn. Có nghĩa là theo ý của Phúc thì tôi rất là đồng tình thế này. Thay vì chúng ta sản xuất những thiết bị công nghệ cho người lành lặn sử dụng, thì hiện nay chúng ta quan tâm hơn, có cái ý thức hơn, cái nhận thức nó rộng hơn, hướng đến những cái lớp người dùng khác nhau, ví dụ là những người khuyết tật nói chung. Dạ, thì đúng. lúc đấy là gì? Đem tới cái tập khách hàng cũng sẽ rộng và nhiều hơn. Nhưng đặc biệt thì nó khẳng định thêm là cái tính nhân văn của sản phẩm đấy, của cái thương hiệu đấy, đúng không ạ? Dạ. Giờ tôi có nghe câu chuyện là Phúc có kể với tôi tâm sự là cũng nhiều năm về trước thì cũng có một số trường đại học thì không nhận người khiếm thị vào học vì cũng cho rằng là đấy là khiếm thị thì khó mà theo được bài học, hay là như Phúc là đã từng lên máy bay nhưng mà tiếp viên hay là hãng hàng không người ta từ chối vì cho rằng đấy cái việc là bị khuyết tật thì khó đáp ứng được cái việc đi đứng. Thế thì nhân Phúc nói đến tính tiếp cận thì từ các dịch vụ thì nên đáp ứng rộng hơn về tính tiếp cận như Phúc đã nói, nhưng mà theo Phúc thì trong các chính sách cần có quy định cụ thể hay không với từng cái loại sản phẩm hay là những cái ngành hàng nào? Thì trước hết thì cho tôi chia sẻ một chút về vấn đề mà những cái mà ví dụ như anh nói những cái trường đại học không nhận những người khuyết tật hay là những người khiếm thị, hay là những dịch vụ công như hãng hàng không, ngân hàng không cho những người khiếm thị để tiếp cận với những cái dịch vụ công của họ. Cái đó là nó thật sự nó không phải là cái tính tiếp cận mà của những cái sản phẩm như cái khác nữa, nhưng mà nó mang tính chất ở đây là nó mang tính chất về phân biệt đối xử. Thì tại vì khi mà anh mở một dịch vụ công hay dịch vụ công cộng như vậy, thì trong xã hội thì sẽ có nhiều đối tượng khác nhau. Ví dụ như là có những người không khuyết tật gì hết, có những người bị mắt kém, có những người phụ nữ mang thai, hay là có những người lớn tuổi. Thì khi mà anh mở ra một dịch vụ công thì anh phải đảm bảo được
cái dịch vụ công nó cung cấp cho tất cả mọi người. Còn nếu mà không thì anh sẽ không được phép mở như vậy. Thì lúc đó nó sẽ dính líu tới vấn đề là chính sách của nhà nước. Ví dụ như là bên Mỹ hay là những nước châu Âu thì họ đưa ra, nếu mà anh muốn bán cho những cái cơ quan hay những cái iPhone, bán cho những cái nhân viên ở trong cơ quan thuộc chính phủ Hoa Kỳ chẳng hạn như vậy, thì họ phải đảm bảo được cái chuẩn đó. Thì cái chuẩn đó là cái chuẩn gì? Là cho tất cả mọi người, chứ không phải là chỉ cho những người không khuyết tật. Đó, thì nếu mà mình làm đảm bảo được như vậy thì sẽ thúc đẩy những cái doanh nghiệp mà sản xuất những cái sản phẩm đó, họ phải để ý tới sản phẩm họ phải được sử dụng bởi tất cả mọi người, chứ không phải là chỉ riêng những người không khuyết tật. Từ phía những người làm công nghệ hiện nay, ví dụ những người làm ra các phần mềm này, hay là làm ra các sản phẩm, dịch vụ gì đấy, cần có cái ý thức như thế nào để hướng tới những người khuyết tật, hay là ở đây chúng ta đang đề cập tới là người khiếm thị nhiều hơn? Thực chất thì còn rất là nhiều doanh nghiệp người ta sẽ không có dễ dàng để mà nhận người khiếm thị vô làm. Ví dụ như là họ sẽ chưa biết được là những cái khả năng của những người khiếm thị như thế nào, mà bản thân của những người khiếm thị họ cũng chưa tự tin để họ hòa nhập vào trong cuộc sống. Thì nó có rất là nhiều phía. Thì mà doanh nghiệp như vậy thì họ cũng không có tự tin để mà họ nhận người khiếm thị làm. Thì trong công việc 17 năm qua thì gần đây những 2-3 năm trở lại đây thì bên chỗ trung tâm Người ngồi sao mai, chỗ bên tôi thì bắt đầu là đưa thêm một cái chiến lược, đó là một cái nhiệm vụ, đó là làm sao làm cầu nối để giới thiệu cho các bạn khiếm thị với những doanh nghiệp để tạo cơ hội việc làm cho họ. Thì thông qua đó thì mình có thể là mình sẽ giới thiệu cho những cái nhà tuyển dụng tiềm năng làm sao để cho họ biết được những cái kỹ năng hay là những cái khả năng thực sự của những người khiếm thị có thể đóng góp cho cái công ty của họ. Mà chúng tôi là cái phương châm đó là đem lại là chứng minh cho họ thấy là hai bên cùng có lợi, chứ không có phải là bên cho rồi bên nhận, mang tính chất là từ thiện hay là làm nghĩa vụ hay là thương hại. Có nghĩa là nếu vậy thì về phía trung tâm hỗ trợ người mù sao mai của Phúc đấy thì hỗ trợ cho những người khiếm thị tìm việc này, hay là trong các quá trình học tập. Thế thì cụ thể là mình hỗ trợ những cái gì trong việc đấy? Mình kết nối, tự vì là giữa đối tượng là những người khiếm thị với các doanh nghiệp hay các tổ chức thì chưa chắc gặp nhau có thể là khớp được nhau, vì là có những độ chênh về như Phúc nói đó, những kỹ năng rồi những cái trường hợp này trường hợp kia. Thế thì cái công việc của Phúc lúc đấy là gì? Công việc của những anh em ở trong chỗ trung tâm sao mai đó là làm sao để tìm ra những cái nhà doanh nghiệp mà họ có nhu cầu, họ cần tuyển dụng, và tới đó mình sẽ tìm những cái công việc, trước hết là những cái công việc hiện nay phù hợp với những cái kỹ năng mà đa số các bạn khiếm thị đang có và làm việc rất là tốt. Thì mình sẽ tiếp cận với những doanh nghiệp đó để mà giới thiệu những cái mẫu hồ sơ hay là những của các bạn khiếm thị. Thường các bạn khiếm thị này mình bên chỗ trung tâm sao mai thì thường sẽ tổ chức những cái khóa tập huấn về kỹ năng mềm cho các bạn khiếm thị hay là sinh viên ra trường. Rồi sau đó thì có những cái lớp đào tạo kỹ năng nghề ngắn hạn, ví dụ như là những kỹ năng mà về chăm sóc khách hàng qua điện thoại, hay là bán hàng telesale, hay là tiếp thị vân vân qua điện thoại, thì sẽ đào tạo cho các bạn những kỹ năng đó. Rồi xong sau đó thì có những cái bạn như vậy thì mình kết nối với những các bạn đó với những cái doanh nghiệp. Vấn đề ở đây nhiều người lại cho rằng có một cái lập luận thế này, ở các cái xã hội văn minh phát triển thì cái ý thức cũng như cái văn minh ở cao thì người ta quan tâm nhiều hơn và chu đáo hơn với người khiếm thị. Còn ở những cái xã hội mà còn kém phát triển ấy, thì chắc phải chờ thời gian, mọi cái nó sẽ được nâng cao dần. Thì tôi thấy là có những cái sản phẩm công nghệ mà mang tính đại chúng ấy, dành cho người già thì có rồi này. Nhưng mà cũng rất ít nghe tới những cái sản phẩm mà chuyên hay là có những tính năng chuyên cho người khuyết tật hay là người khiếm thị. Thực chất thì cần, có nghĩa là không có cần phải tạo ra một cái sản phẩm riêng cho người khiếm thị, không có cần thiết phải làm như vậy, nhưng mà hãy làm những cái sản phẩm cho mọi người, có nghĩa là hãy tạo ra những cái sản phẩm cho tất cả mọi người. Ví dụ như ngày xưa Google cũng đưa ra một cái chương trình, đó là ví dụ như là cái Google tìm kiếm Google thì họ đưa ra một cái trang web riêng để hỗ trợ cho những người khiếm thị hay là những người khuyết tật xài những cái chương trình hỗ trợ màn hình hay là những cái chương trình phóng lớn, là một cái trang web riêng để search. Cũng như vậy, cũng như mà họ giảm hình ảnh hay giảm những hiệu ứng này kia vân vân, bỏ đi thì nó sẽ đọc dễ hơn. Nhưng mà thật sự dự án đó là riêng cá nhân đối với tôi thì nó thật sự nó không thành công, mà hình như là bây giờ là cũng đã gần như là không thành công và rất là ít người sử dụng, gần như là không ai sử dụng. Họ vẫn sử dụng cái trang chung của Google. Thì cái quan trọng là cái sản phẩm chung của Google hiện nay thì cứ Google Search hiện nay là làm sao để cho nó chạy tốt thôi là được. Đó có nghĩa là tiếp cận với cho mọi người, với cái đó mới là quan trọng. Thì luôn luôn là sẽ không cần phải tạo ra một cái gì và riêng. trong cái cho mọi người đấy thì có những cái tiện ích dành riêng cho một số lớp khách hàng
Có đúng thế không ạ? Đúng rồi. Có nghĩa là bản thân cái sản phẩm đó khi mà họ làm tiếp cận được rồi thì cả những người không khuyết tật và những người khuyết tật đều sử dụng được hết. Phúc vừa cho rằng là cái đấy là việc của doanh nghiệp đúng không? Người ta sẽ phải tạo ra một cái sản phẩm vừa tiếp cận được cộng đồng rộng lớn, số đông, nhưng cũng có thể có thêm những tính năng, hoặc là doanh nghiệp các doanh nghiệp khác người ta sẽ hợp tác với nhau để tạo ra những tính năng để hướng đến phục vụ cho một số cái lớp khách hàng cá nhân. Nhưng như tôi có muốn biết một cái thông tin rằng là gì? Các cái quỹ nước ngoài liệu họ có sẵn sàng tài trợ cho những cái sản phẩm như vậy, hay là những cái doanh nghiệp làm những cái module, những cái chương trình để phục vụ cho một số cộng đồng người khuyết tật nói riêng? Thực chất thì hiện nay giống như là tôi đang làm điều phối viên cho những cái tổ chức Hội đồng Giáo dục Thế giới á, cho người mù là ICVI, với là một cái mạng lưới về công nghệ giáo dục của Mỹ và Nhật, nó gọi là Overbrook Nippon. The Overbrook Nippon Network on Educational Technology, called OnNet, was started in 1998. And before that, we operated a program in the United States where we brought exceptionally capable young blind people to the United States for 1 year to study technology, independent living skills, and to live with students from all around the world. But we realized that we could reach many, many more people if we ran the program at a regional level. So in 1998, we began a program to work in the ASEAN countries with the support of the Nippon Foundation in Japan. And the goal of the program was to increase the use of assistive technology, which has been, without question, the most significant development for blind people since Braille was developed in 1832. It is the most significant, important development because suddenly materials that were previously not available to a blind individual unless they had someone to read the material to them or they had someone to braille the material for them were instantly available. So it put them on a much more equal footing educationally and employment-wise with sighted individuals. ICEVI began working on this project, which is devoted to trying to create more inclusive universities in the ASEAN region. Many universities until recently have turned away blind students, capable blind students. We did a research study in 2005-2006, and we learned that less than 1% of the qualified blind persons who wish to go on for higher education actually were given the opportunity. So we have been working on this, and we have focused our attention on several areas. One is assistive technology. A second is the development of accessible learning materials. The third is changing attitudes of sighted individuals, particularly faculty members and sighted students at the university, so the universities are more welcoming of blind students. And finally, working on the area of public policy, beginning to change public policies which often were discriminated against blind individuals. In the last 10 years, we've jumped from 312 in the region to some 2,400. So it's been a very, very rapid increase in the number of blind students who are now attending higher education. Thật ra thì thông qua cái quỹ Nippon á, thì họ luôn luôn họ sẵn sàng để mà họ hỗ trợ cho những cái sản phẩm mà mang tính là phục vụ cộng đồng, mang tính phục vụ xã hội. Thì nếu mà những cái sản phẩm đó đáp ứng được những cái nhu cầu đó thì họ luôn luôn thường họ sẽ sẵn sàng để họ xem xét để mà hỗ trợ kinh phí. Thì còn ngoài ra những cái sản phẩm mang tính chất thuần túy là kinh doanh và lợi nhuận thì cái đó là vai trò và cái trách nhiệm của doanh nghiệp phải làm ra. Còn ngoài ra để làm sao cái sản phẩm đó để đảm bảo được tất cả mọi người thì nó còn liên quan tới về vấn đề chính sách của chính phủ hay nhà nước, đảm bảo là những chính sách, những cái luật để mà làm sao đó để những cái doanh nghiệp đó sản xuất những cái sản phẩm cho tất cả mọi người và sẽ ủng hộ cho những cái sản phẩm mang tính tiếp cận như vậy. Thưa quý khán giả, câu chuyện của anh Phúc thì có 17 năm làm công nghệ để mà hướng tới cộng đồng người khiếm thị như anh. Và anh Phúc cũng là người đã từng được tạp chí eChip trao một cái danh hiệu là hiệp sĩ công nghệ thông tin với những gì anh đã làm và đóng góp. Còn với chúng ta thì sao ạ? Với chúng ta, mỗi con người bình thường, có thể chúng ta
trong ý thức, và cũng như qua câu chuyện với anh Phúc, chúng ta mỗi người đóng góp một phần rất nhỏ thôi, một sự quan tâm nhiều hơn, một sự chăm sóc nhiều hơn đối với cộng đồng những người khuyết tật nói chung và người khiếm thị nói riêng. Vâng, chúng tôi xin kết thúc câu chuyện trao đổi với anh Đặng Hoài Phúc hôm nay ở đây, và rất cảm ơn Phúc đã đến với chương trình, và xin hẹn gặp lại quý khán giả vào kỳ sau ạ.